Ha ha, Chu đạo hữu, ông hỏi đúng người rồi đó. Ngũ Hành Tông chúng tôi đã lấy ngũ hành làm tên, thì truyền thừa cốt lõi trong tông môn chính là năm đại công pháp Canh Kim Chân Kinh, Dĩ Mộc Chân Kinh, Hồi Thủy Chân Kinh, Vật Thổ Chân Kinh, Minh Hỏa Chân Kinh. Năm bộ chân kinh này đều là pháp môn vô thượng dẫn thẳng tới con đường hóa thần, uy lực vô cùng. Lão phu chủ tu chính là Canh Kim Chân Kinh, Mã sư đệ tu luyện Vật Thổ Chân Kinh, còn Triệu sư đệ tu luyện chính là Dĩ Mộc Chân Kinh mà ông đang cần. Triệu sư đệ, sau này nếu Chu đạo hữu có thắc mắc gì trong quá trình tu luyện Dĩ Mộc Chân Kinh, hai người nên trao đổi thỉnh giáo nhau nhiều hơn. Chu đạo hữu thiên phú kinh người, có thể trao đổi với ông là vinh hạnh của họ Triệu tôi định sẽ biết gì nói nấy. Triệu đạo hữu khách sáo quá, phải là họ Chu tôi thỉnh giáo ông mới đúng. Ba vị đạo hữu, không biết mọi người hiểu bao nhiêu về Hắc Sát giáo? Hắc Sát giáo, sao Chu đạo hữu lại hỏi về giáo phái này? Giáo phái này hành tung bí ẩn, thủ đoạn tàn độc quỷ dị. Những năm gần đây hoạt động thường xuyên tại Đông Hoang, có vẻ như đang có mưu đồ lớn. Theo như chúng tôi điều tra, gốc rễ của chúng có lẽ không phải ở Đông Hoang, mà giống như một thế lực xâm nhập vào từ những nơi hỗn loạn như Nam Hải vực. Chúng tôi vẫn luôn âm thầm điều tra, nhưng mục đích của chúng vẫn chưa hoàn toàn rõ ràng. Lẽ nào đạo hữu đã đụng độ với bọn chúng? Vương Thập Nhị kể lại một hồi, quả nhiên là hành sự ngày càng ngang ngược rồi. Chu đạo hữu, ông đã xử lý mấy tên trưởng lão của chúng. Giáo phái này có thù tất báo, chắc chắn sẽ không chịu để yên. Sau này ông nhất định phải vạn phần cẩn thận. Theo một vài tình báo vụn vặt mà chúng tôi có được, thì Hắc Sát giáo này hình như còn cấu kết với một vài thế lực yêu tộc ở Bắc Nguyên. Mưu đồ này chắc chắn không hề nhỏ. Vùng nước yêu tộc Bắc Nguyên này đúng là ngày càng sâu. Đa tạ đạo hữu đã nhắc nhở, ta tự mình sẽ cẩn thận. Tuy nhiên Chu đạo hữu cũng không cần quá lo lắng. Hiện tại ông đang ở Ngũ Hành Tông của ta, lại còn đột phá đến Nguyên Anh kỳ. Hắc Sát giáo dù có ngạo mạn đến đâu, cũng không dám đến địa bàn cốt lõi của tông môn ta mà làm cản. Việc cấp bách lúc này là hãy ổn định lại cảnh giới, nghiên cứu kỹ các bộ chân kinh. Hắn rất quan tâm đến việc tu luyện của Vương Thập Nhị, bởi vì Vương Thập Nhị chính là thiên đạo Nguyên Anh hiếm thấy thời thượng cổ. Nghe nói chắc chắn sẽ vượt qua được hóa thần kiếp. Ngay cả những đại tu sĩ Nguyên Anh hậu kỳ dày dạn cũng không dám nói bản thân nhất định sẽ đột phá được hóa thần kỳ. Việc cần làm ngay là đổi sang tu luyện công pháp mới thôi. Vương Thập Nhị không bắt đầu tu luyện ngay, mà đi thẳng đến tàng kinh các của Ngũ Hành Tông. Vãn bối tham kiến Chu lão tổ, chúc mừng lão tổ. Đã đạt thành Nguyên Anh thì không cần đa lễ. Ta vào trong tra cứu một chút điển tịch. Lão tổ mời vào. Toàn bộ điển tịch trong 7 tầng tàng kinh các đều mở cửa vô điều kiện cho lão tổ, không cần bất kỳ điểm cống hiến nào. Ất Mộc Chân Kinh, Canh Kim Chân Kinh, Quý Thủy Chân Kinh, Mậu Thổ Chân Kinh, Bính Hỏa Chân Kinh. Ông trầm ngâm một lát, rồi đưa ra quyết định, lấy ra ngọc giản trống, khắc lại toàn bộ nội dung của ngũ đại chân kinh. Vấn đề công pháp đã được giải quyết triệt để. Trong lòng Vương Thập Nhị vô cùng an tâm, ông không rời đi ngay lập tức, mà quay người đi xuống lầu, hướng thẳng đến tầng 5 và tầng 6. Nơi này lưu trữ lượng lớn tài liệu về thiên văn địa lý, kỳ chân dị bảo, công pháp hỗn tạp và những cổ tịch mật văn thời thượng cổ. Vạn Hỏa Lục, Hắc Sát U Minh Hỏa, xếp hạng thứ 121 trên Thiên Địa Chân Hỏa bảng. Đặc tính bắt nguồn từ cửu u sát khí, sinh ra từ sự giao thoa của cội nguồn đất cực âm, là ma diễm cực âm cực sát. Tính chất vô cùng lạnh lẽo, chuyên thiêu đốt thần hồn, ăn mòn thể xác, nuốt chửng nguyên anh, âm độc bá đạo, hiểm độc vô cùng, không có ích cho việc luyện khí hay luyện đan, đơn thuần là ngọn lửa dùng để đồ sát. Cực kỳ khó thu phục và luyện hóa, nếu không phải người có thần thức kiên định, vượt xa tu sĩ cùng cấp thì đừng nên thử, lại còn phải đề phòng nó phản phệ. Từ thời thái cổ đến thượng cổ, từng có đại năng dựa vào ngọn lửa này tung hoành một phương, hung danh lừng lẫy. Hắc Sát U Minh Hỏa xếp hạng 121. Thuần Dương Lưu Ly Hỏa của Đan Đỉnh Tông xếp hạng 273. Thứ hạng của Hắc Sát U Minh Hỏa này vậy mà còn cao hơn nó. Ngọn lửa đồ sát thuần túy, có thể đem thần hồn, thân xác và nguyên anh thiêu rụi thành tro bụi. Nếu như có thể luyện hóa ngọn lửa này, chắc chắn sẽ trở thành một con bài tẩy, cực kỳ mạnh mẽ. Còn về chuyện đắc tội Hắc Sát giáo, dù sao thủ án cũng đã kết rồi, thêm một chuyện nữa cũng chẳng sao.
Quyển dẫn mộc chân kinh này tuy huyền diệu, là pháp môn thượng thừa tiến thẳng tới hóa thần, nhưng nếu qua Như Ý Hồ Lô nâng cấp, không biết sẽ tiến hóa thành loại pháp môn gì. Vương Thập Nhị khẽ động tâm, ông lập tức đem ngọc giản dẫn mộc chân kinh bỏ vào bên trong Như Ý Hồ Lô. Đồng thời ông suy nghĩ một chút, đem ngọc giản của 4 đại chân kinh còn lại cũng đều bỏ vào trong Như Ý Hồ Lô. Ngày hôm sau Vương Thập Nhị điều tức xong, chuẩn bị lấy 5 miếng ngọc giản ngũ hành chân kinh ra để cẩn thận tham ngộ. Lúc này ngũ hành chân kinh lại tự động dung hợp thành Hỗn Nguyên Ngũ Hành Đạo Kinh. Đây quả là một bộ công pháp hướng thẳng đến cội nguồn, thống lĩnh hỗn độn ngũ hành, có thể tu luyện đến cảnh giới trên cả hóa thần. Trong đó ghi chép rõ cảnh giới sau hóa thần, được gọi là luyện hư. Ta vốn là thiên linh căn hệ mộc, tuy có thể cảm ứng linh khí thuộc tính khác, nhưng tu luyện cái này cần đồng thời điều khiển 5 loại linh lực. Hỗn Nguyên Ngũ Hành Đạo Kinh, liệu có ổn không? Ta mang theo tâm trạng thận trọng, bắt đầu thử nghiệm tu luyện theo pháp môn chỉ dẫn trong kinh văn. Diệu, quá diệu rồi. Đúng là đoạt lấy tạo hóa của đất trời. Kinh văn này tuyệt đối không được để người thứ hai biết. Mất dòng dã 2 năm trời, Vương Thập Nhị mới đem toàn bộ trường sinh pháp lực trong người chuyển hóa triệt để, lột xác trở nên cao cấp hơn, càng thêm hùng hậu. Hỗn Nguyên Ngũ Hành Pháp chứa đựng 5 loại thuộc tính, tuổi thọ 2.500 năm. Đây gần như là tiêu chuẩn tuổi thọ của hóa thần tôn giả. Hỗn Nguyên Ngũ Hành Đạo Kinh, lợi ích mang lại vượt xa sức tưởng tượng. Tuy nhiên Hỗn Nguyên Ngũ Hành Đạo Kinh dù mạnh, nhưng tài nguyên cần để tu luyện cũng đáng sợ đến kinh người. Các nguyên anh tu sĩ khác từ sơ kỳ đột phá lên trung kỳ, người có đủ thiên phú và cơ duyên có lẽ cần 100 năm khổ luyện. Còn ta nếu không có cơ duyên mà cứ tu luyện từng bước, em rằng ít nhất cần 500 năm. Công pháp nghịch thiên, cái giá phải trả cũng lớn tương ứng. Cùng lúc đó, ta cũng chưa từng từ bỏ việc chuẩn bị luyện hóa hắc sát u minh hỏa. Luyện hóa hắc sát u minh hỏa cần vài loại thiên tài địa bảo hỗ trợ. Những loại thiên tài địa bảo đó ta đã vẽ thành tranh, nhờ trưởng môn Liệt Dương chân nhân giúp tìm kiếm. Liệt Dương chân nhân cực kỳ để tâm đến việc này, huy động sức mạnh tông môn, rất nhanh đã lần lượt tìm thấy phần lớn nguyên liệu. Chỉ còn thứ quan trọng nhất dùng để bảo vệ thân hồn, ngăn chặn sát khí phản phệ là Vạn Hóa Hồn Tủy. Thực sự quá hiếm có khó tìm, tìm khắp Đông Hoàng vẫn bặt vô âm tín. Vạn Hóa Hồn Tủy tạm thời chưa có tin tức, phiền trưởng môn tiếp tục lưu ý. Sư thúc yên tâm, Vạn Bối đã huy động mọi kênh thông tin. Đã có tin tức, phải báo cáo ngay, ta cần ra ngoài du ngoạn một chuyến. Tông môn nếu có việc gì có thể truyền tin cho ta.